Long An dấu yêu Quỳnh Văn Vũ chào các anh chị các bạn. Nhưng mà các bạn là cái con Kubota Pro 688Q. Cái con này mình thấy cái dàn ở ngoài nó cũng còn mới, nhưng mà cái chú này chủ cho hay là mua cũng được gần 10 năm rồi. Các bạn thấy cái tốc độ chạy đâu có 70 đâu. Cái hướng này là cái bờ cao nhìn nó đẹp, kia sát nhà rồi, nhưng mà nó có cái ánh sáng thì có thể nó không được đẹp. Đó, các bạn coi 688Q. Chạy đâu có thua gì 70 đâu. 688. Các bạn thấy không? Cái máy nghe còn dữ lắm. Chạy vào đâu có thua gì 70. Đủ thích góc cao chứ không có dưới cái nhà. Dạ. Ra đồng là ok phải không? Ngay trên này là ấy, nhưng mà bên kia là giờ nó hơi xa. Cái góc này. Dạ. Còn cái cảnh này bắt đầu máy nó xoay đầu thế. Nó xoay đầu tới xoay đầu lui là mình cũng nhìn được. Đây nè, này có nó quay đầu nè. Thấy chưa?
Cái ruộng này nó bị ướt lắm nhưng mình không lội được, chứ hơn nữa nó nhỏ mình không lội xuống được. Vậy mình đứng về mình mới thấy cái tốc độ đó, nó chạy đâu có thua gì 70 đâu. Và mình nhìn cái cách mà nó sẽ lúc mà nó xoay chuyển nó làm rất là nhanh, và những cái tài xế mà có kinh nghiệm là họ chạy mới được như vậy. Đây mỗi góc khác này các bạn. Đấy, cái góc này nhìn ra cánh đồng, đồng này nó nhỏ. Đất này nó cũng ướt, nó cũng sình, nhưng mà nó không có mất lầy. Rồi. Vô cái góc đó. Nam nhỏ nhỏ nó quay đầu nhìn sướng. Xây đầu nghe nhìn đã. Rồi nó còn qua đây nó làm đường nữa. Mình chỉ kết thúc cái video ở đây luôn. Cảm ơn các chị các bạn đã xem cái Kubota Pro 688Q. Hàng này mình biết thì nó sản xuất cho Trung Quốc. Nhà này chạy rất là ngon, chạy đâu có thua gì 70 đâu.